WHO cảnh báo Omicron lây lan nhanh chưa từng thấy, có lẽ xuất hiện ở hầu hết các quốc gia. Sau trận lũ lụt lịch sử, dịch bệnh lạ bùng phát khiến cho 89 người tử vong ở châu Phi. Nguy cơ virus cổ đại sống dậy sau nhiều năm vùi trong băng vĩnh cửu. Tàu thăm dò NASA lần đầu tiên chạm tới mặt trời với sứ mệnh quan trọng. Không có Mỹ, Ukraine vẫn khiến cho Nga tổn thất to lớn nếu tấn công xâm lược. Thủy thủ Anh say xỉn gây tai nạn chết người ở biển Baltic. Cựu ngôi sao kiêm tội phạm khét tiếng nước Mỹ O.J. Simpson được tha bổng. Khám phá bí ẩn kỳ này, phát hiện dấu chân và cả lớp vảy của khủng long ở Ba Lan. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Biến chủng Omicron đang lây lan nhanh chưa từng thấy. Theo Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết ngày 14 tháng 12. Cụ thể, ông nói từ khi biến chủng mới với nhiều đột biến được phát hiện ở miền Nam châu Phi vào tháng trước, đến nay nó đã lây lan đến 77 quốc gia. Bên cạnh số liệu, ông Tedros nhấn mạnh, thực tế là Omicron có thể đã xuất hiện ở đa số mọi quốc gia, chỉ là chưa được phát hiện. Chủng này lây lan với tốc độ chưa từng thấy ở các biến thể trước. Chuyên gia WHO Abdi Mohamud cho hay, ở một số nước châu Âu, Omicron đã trở thành chủng chiếm ưu thế chỉ trong vài ngày. Nhiều quốc gia tại lục địa già đang chiến đấu với làn sóng dịch thứ 5 tàn khốc. Theo hãng tin AFP, những cảnh báo của WHO đưa ra giữa lúc có thêm bằng chứng cho thấy Omicron dường như thoát được vaccine mạnh hơn các chủng trước. Một nghiên cứu do Pfizer công bố vào hôm thứ Tư cho biết, 2 liều vaccine hiệu quả khoảng 70% ngăn bệnh nặng sau khi mắc Omicron, trong khi hiệu quả đến 93% đối với các biến chủng khác. Dù vậy, dữ liệu cũng cho thấy biến chủng mới gây ra triệu chứng bệnh nhẹ hơn. Thế nhưng, chuyên gia WHO Bruce Aliwat vẫn cảnh báo không nên vội kết luận Omicron chỉ gây bệnh nhẹ. Ông cho rằng, khi chúng ta bước vào mùa bệnh như hiện nay, lúc mà nhiều người tụ tập cho dịp lễ hội, chúng ta sẽ khiến cho virus dễ lây lan nhanh hơn. Chúng ta đang tự khiến mình rơi vào tình huống rất nguy hiểm. Ông Tedros cũng cảnh báo thận trọng khi nghĩ Omicron không gây bệnh nặng. Tổng Giám đốc WHO nói, ngay cả khi biến chủng gây triệu chứng nhẹ hơn, số ca nhiễm tăng quá nhanh cũng gây khủng hoảng cho hệ thống y tế. WHO kêu gọi các nước có biện pháp chuẩn bị sự lây nhiễm nhanh của virus, bao gồm đẩy mạnh tiêm phòng, khuyến nghị đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn. Ông Tedros đề nghị thực hiện tất cả các biện pháp, thực hiện liên tục, thực hiện triệt để. Một căn bệnh bí ẩn đã khiến cho ít nhất 89 người tử vong trong vài tuần gần đây ở bang Jonglei, Nam Sudan, theo quan chức của WHO nói với hãng tin BBC. Những cái chết bí ẩn diễn ra ở khu vực vừa trải qua lũ lụt. Giới chức y tế địa phương loại trừ nguyên nhân của bệnh dịch tả. Giới chức WHO Sheila Paya nói với BBC, chúng tôi đã quyết định gửi nhóm phản ứng nhanh đến khu vực và đánh giá mối nguy cơ. Nhóm này sẽ thu thập mẫu phẩm từ người bệnh. Chúng tôi được biết đã có 89 người thiệt mạng. Trực thăng chở nhóm chuyên gia WHO đã cất cánh từ thủ đô Juba của Nam Sudan vào hôm thứ Tư. Đất nước nghèo khó ở châu Phi này vừa trải qua trận lũ tồi tệ nhất kể từ năm 1962, theo một cơ quan Liên Hợp Quốc báo cáo, và cho biết thêm, thiên tai đã khiến cho người dân đối mặt với 3 hiểm họa cùng lúc, đó là xung đột, Covid-19 và nạn đói. Mặc dù không nằm trong danh sách các nước miền Nam châu Phi bị chính phủ nhiều quốc gia hạn chế nhập cảnh để ngăn chủng Omicron, nhưng Nam Sudan cũng đang đối mặt với các thách thức to lớn khác, bao gồm xung đột triền miên, hệ thống y tế yếu kém và thiên tai hoành hành. Mới đây, Nga đã đưa ra cảnh báo chấn động về nguy cơ các virus cổ đại sống dậy khi lớp băng vĩnh cửu tan do hiện tượng nóng lên toàn cầu. Để đối phó với mối hiểm họa trên, nhà ngoại giao cấp cao Nikolai Konchunov cho biết, Nga đã đề xuất một dự án về an toàn sinh học lên Hội đồng Bắc Cực, một diễn đàn liên minh chính phủ bao gồm 8 quốc gia có chủ quyền đối với đất liền trong vòng Bắc Cực. Dự án này sẽ chịu trách nhiệm tìm ra toàn bộ rủi ro và nguy hiểm liên quan đến băng vĩnh cửu tan chảy và khả năng lây nhiễm bệnh tật trong tương lai. Ông Kushunov không phải là người đầu tiên gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự ảnh hưởng đáng sợ này từ biến đổi khí hậu. Hồi đầu năm nay, nhà khoa học Nga Sergei Davidov cũng đã nêu quan ngại về việc lớp băng vĩnh cửu tan chảy có thể đưa ra hệ sinh thái cổ đại trôi lên bề mặt, bao gồm cả virus. Ông Davidov lưu ý,
Phần lớn lãnh thổ của Nga là lớp băng vĩnh cửu không tan trong hàng triệu năm, nơi chứa các loại virus cổ xưa và một số loại có thể cực kỳ nguy hiểm. Phi thuyền NASA vừa chính thức chạm tới mặt trời và bắt đầu thực hiện nhiệm vụ quan trọng là tìm hiểu sức ảnh hưởng của bão mặt trời đối với hành tinh của chúng ta. Cụ thể, tàu thăm dò Parker đã bay qua tầng thượng khí quyển của mặt trời, được gọi là Nhật Quang. Các nhà khoa học thông báo tin tức ngày 14 tháng 12 trong cuộc họp của Đại hội Địa vật lý Mỹ. Thật ra, tàu Parker đã bay đến Nhật Quang vào tháng 4 trong nhiệm vụ thứ 8 áp sát mặt trời. Sau đó, các nhà khoa học cho biết tàu thăm dò đã mất tới vài tháng để gửi dữ liệu về trái đất và thêm vài tháng nữa để xác nhận dữ liệu. Noah Ralphie, một nhà khoa học thuộc dự án thăm dò mặt trời của Đại học Johns Hopkins, mô tả tin tức mới là thú vị và hấp dẫn. Do mặt trời thiếu đi bề mặt vững chắc nên tàu thăm dò của NASA hoạt động ở Nhật Quang. Việc tiếp cận khám phá khu vực có tự tính mạnh này giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn bão mặt trời và tác động của nó đối với sự sống trên trái đất. Con tàu Parker này đã được phóng vào vũ trụ năm 2018. Tàu sẽ tiếp tục tiến gần hơn tới mặt trời cho đến khi nó kết thúc sứ mệnh vào năm 2025. Cựu Thủ tướng Nhật Shinzo Abe hôm 14 tháng 12 kêu gọi hợp tác chặt chẽ hơn giữa Mỹ, Nhật, Đài về công nghệ quốc phòng để ứng phó với quân đội Trung Quốc hiệu quả hơn. Ông Abe nói, ba bên phải nỗ lực phát triển năng lực của chúng ta trên nhiều miền chiến thuật, bao gồm trên bộ, trên không, trên biển, an ninh mạng và vũ trụ. Để đạt được mục tiêu đó, chúng ta hãy cân nhắc những cách thức mới để chia sẻ thông tin về công nghệ mới một cách hiệu quả hơn. Cựu lãnh đạo Nhật Bản cũng hoan nghênh Đài Loan tham gia vào Hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ do Mỹ chủ trì vào tuần trước. Ông Abe nói Đài Loan tham gia kịp thời và xứng đáng. Ông kêu gọi hòn đảo tiếp tục vươn lên, chia sẻ niềm tin với toàn cầu với dân chủ. NATO không định triển khai tên lửa hạt nhân tầm trung ở châu Âu, theo Tổng thư ký Jens Stoltenberg thông cáo với báo chí Brussels vào ngày 14 tháng 12. Ông bác bỏ cáo buộc của Nga về NATO tăng cường tập kết vũ khí. Tổng thư ký NATO nói thêm, chính Nga đã vi phạm Hiệp ước Lực lượng Hạt nhân tầm trung INF suốt nhiều năm qua việc triển khai tên lửa có khả năng hạt nhân ở châu Âu. Tuy nhiên, NATO sẽ không hành động như Nga. Đối với việc Nga đề xuất hoãn triển khai vũ khí, ông Stoltenberg nói, đề nghị của Nga là không đáng tin, vì chúng ta đã có một lệnh cấm và họ cũng vi phạm nó. Vậy nên, trừ khi Nga có cách xác thực đã hủy tất cả tên lửa SSC-8, những loại tên lửa vi phạm hiệp định INF, thì những đề xuất của họ mới đáng được cân nhắc. Hiệp ước INF ký kết vào năm 1987 giữa lãnh đạo Mỹ và Liên Xô cũ, cấm triển khai vũ khí hạt nhân tầm trung từ 500 đến 5.500 km ở châu Âu. Nga xâm lược Ukraine sẽ mang tới cái kết thảm khốc và tốn kém cho Điện Kremlin, ngay cả khi Mỹ và NATO không can thiệp quân sự. Moscow hiện triển khai hơn 100.000 binh sĩ áp sát miền đông Ukraine, dấy lên lo ngại về một cuộc chiến khốc liệt. Tuy nhiên, Luke Coffey, giám đốc Trung tâm Chính sách Đối ngoại Allison, cho biết với tờ Military Times, lực lượng vũ trang Ukraine hiện đã được huấn luyện vượt trội hơn, có thiết bị, nguồn lực và tâm lý mạnh mẽ hơn so với năm 2014. Người Ukraine có thể chiến đấu bảo vệ chính mình. Từ năm 2014, Mỹ và châu Âu đã cung cấp hàng tỷ đô la viện trợ quân sự cho Ukraine, bao gồm huấn luyện, cải thiện lực lượng cơ động, bổ sung tên lửa chống tăng và công nghệ không người lái. Ông Coffey nói, nếu Tổng thống Putin chờ lớn, cái giá phải trả cũng rất đắt. Chuyên gia cho rằng, dù Ukraine không thể cầm cự đến cùng khi đối đầu với Nga, nhưng họ cũng sẽ kéo dài cuộc chiến và gây ra thiệt hại đáng kể cho Moscow. Tổng thống Biden vào tuần trước tuyên bố sẽ bắt Nga lãnh hậu quả nặng nề khi xâm lược Ukraine, đề cập biện pháp trừng phạt kinh tế. Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng Nhà Trắng nên công khai ủng hộ Ukraine mạnh mẽ hơn để răn đe ý định phiêu lưu quân sự của Nga. Neil Gardiner, chuyên gia của Quỹ Di sản, nhận định chính quyền Tổng thống Biden nên cung cấp vũ khí phòng thủ giúp Ukraine có thể gây thiệt hại tối đa cho lực lượng xâm lược của Nga, để Moscow nhìn thấy rõ tổn thất to lớn nếu tấn công. Mặt khác, chuyên gia nhận định Tổng thống Putin hưởng lợi nhiều khi thể hiện thái độ quyết liệt đối với Ukraine. Điều đó củng cố vị thế của ông Putin về đối nội, giúp hình ảnh của ông ấy ngang hàng với Tổng thống Mỹ trên trường quốc tế. Đây là điều rất quan trọng ở Nga, chuyên gia Coffey nói. Hãng Belta đưa tin, một tòa án Belarus hôm thứ Ba 14 tháng 12 đã kết án chồng của lãnh đạo phe đối lập, bà Sviatlana, 18 năm tù vì tội tổ chức gây rối và gây thù hận.
Theo Reuters, ông Sahi bị bắt vào tháng 5 năm 2020 khi ông chuẩn bị tranh cử tổng thống Belarus trước đối thủ là nhà lãnh đạo Alexander Lukashenko. Ông Sahi bác bỏ mọi cáo buộc của tòa án. Sau đó, bà Sviatlana đã tranh cử thay chồng mình. Các cuộc biểu tình đã nổ ra sau ngày cử tri đi bầu tổng thống, với phe đối lập tố cáo ông Lukashenko đã giở trò gian lận. Vào sáng sớm ngày 13 tháng 12, chiếc xà lan của Đan Mạch có tên là Karin Horns đã va chạm với tàu chở hàng của Anh Scott Carrier ở biển Baltic, ngoài khơi Thụy Điển trong điều kiện sương mù và trời tối. Chiếc xà lan bị lật úp. Một trong hai thuyền viên của Karin Horns đã thiệt mạng trong thân tàu, người còn lại vẫn đang mất tích. Thủy thủ đoàn của Anh đều an toàn. Cảnh sát phát hiện hai thành viên tàu chở hàng của Anh đã uống say trước khi vụ tai nạn xảy ra, sau khi đo nồng độ cồn vượt mức cho phép. Hai người này sau đó bị tạm giữ phục vụ điều tra. Cơ quan công tố Thụy Điển cáo buộc họ tội danh sơ suất nghiêm trọng trong giao thông hàng hải dẫn đến chết người. Đến ngày 16 tháng 12, công tố viên sẽ quyết định thả hay tiếp tục giam giữ các nghi phạm. Hiện tàu Karin Horns đã được kéo vào vùng nước nông để các thợ lặn tiếp tục tìm kiếm người mất tích trong xác tàu. Trước đó, nhiều tàu và trực thăng đã được điều động rà soát vùng biển nhưng không có kết quả. Reuters hôm 14 tháng 12 đưa tin, hãng taxi hàng đầu Paris G7 đã tạm ngừng sử dụng tất cả các loại xe Tesla Model 3 sau vụ tai nạn nghiêm trọng với một chiếc xe hiệu này vào cuối tuần qua. Theo đại diện của công ty, 37 chiếc xe điện Tesla Model 3 sẽ tạm ngừng lăn bánh cho đến khi cảnh sát kết thúc cuộc điều tra. Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 11 tháng 12 khiến cho một người tử vong và 20 người khác bị thương. Reuters dẫn nguồn thạo tin cho biết. Theo báo chí Pháp, chiếc taxi đã đâm phải một người đi xe đạp, 3 người đi bộ trước khi tông vào một chiếc xe tải. Kết quả điều tra ban đầu của Tesla cho thấy nguyên nhân vụ việc không phải là do lỗi kỹ thuật gây ra. Tuy nhiên, giám đốc điều hành G7 tiết lộ sự cố xảy ra khi tài xế đã cố đạp phanh nhưng chiếc xe vẫn cứ tăng tốc. Hiện hãng xe điện nổi tiếng của Mỹ vẫn chưa trả lời yêu cầu bình luận của Reuters. G7 là một trong những hãng taxi lớn nhất ở Paris, với 9.000 tài xế đang làm việc. Một nửa đội xe của G7 hiện là xe điện và công ty đặt mục tiêu sẽ sở hữu hoàn toàn dòng xe điện thân thiện môi trường vào năm 2027. O.J. Simpson là cựu ngôi sao bóng bầu dục NFL, ngôi sao truyền hình và một trong những tội phạm khét tiếng nhất nước Mỹ. Năm 1995, ông được bồi thẩm đoàn tuyên trắng án sau vụ sát hại vợ cũ Nicole Brown Simpson và bạn của cô là Ronald Goldman. Tuy nhiên, năm 2008, Simpson bị buộc tội đánh cướp và bắt cóc trong vụ tranh chấp kỷ vật thể thao ở một khách sạn sòng bạc tại Las Vegas. Bị cáo thụ án 9 năm ở nhà tù Nevada, được tạm tha năm 2017, tiếp tục được tha bổng từ ngày 6 tháng 12 năm 2021. Simpson vẫn luôn sống trong cộng đồng được quản thúc ở Las Vegas, nơi ông ta chơi golf. Nam vận động viên được vinh danh tại đại sảnh danh vọng, cũng rất nổi tiếng trong vai trò diễn viên. Nhưng hình ảnh khiến cho người ta nhớ nhất về Simpson là khi ô tô Ford Bronco của ông ta tháo chạy khỏi sự truy đuổi rầm rộ của cảnh sát. Sự kiện được truyền hình trực tiếp trên toàn quốc sau khi cảnh sát phát hiện hai thi thể có nhiều vết đâm ở trong nhà của vợ cũ Simpson ở Los Angeles. Ít nhất 11 người thiệt mạng ở bang Bahia, ở miền đông bắc Brazil do mưa lớn gây lũ lụt. Mưa đã trút xuống ở vùng quê Brazil từ tuần trước, nhấn chìm đường phố và tàn phá nhà cửa. Theo giới chức địa phương, hơn 15.000 người phải sơ tán, gần 6.400 người mất nhà cửa hoàn toàn, 267 người bị thương do thiên tai. 51 cộng đồng đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp. Đợt mưa bão trái mùa này đã gây ra bởi xoáy thuận cận nhiệt đới hình thành trên Đại Tây Dương. Hơn 50 gia đình mất nhà cửa vùng Amazon thuộc Peru vào tối ngày 12 tháng 12 do lở đất. Vụ việc xảy ra ở Bagua, Amazonas, bắt nguồn từ vết đứt gãy. Sau khi xuất hiện rung lắc, các gia đình đã vội vàng sơ tán và cả một ngôi làng bị phá hủy. Lucia Diaz, cư dân địa phương cho biết ngôi nhà của mình đã biến thành đống gạch vụn. Diaz nói không kịp mang theo tài sản gì, nhưng may mắn là gia đình đã an toàn. Giới chức địa phương báo cáo không có ai tử vong. Tuy nhiên, hàng chục gia đình phải ngủ ngoài trời, chống chọi với điều kiện khắc nghiệt. Đội cứu hộ vào đêm 14 tháng 12 vẫn tiếp tục tìm kiếm hai người mất tích dưới đống đổ nát sau khi nhiều ngôi nhà bị phá hủy trong vụ nổ, nghi ngờ do rò rỉ khí ga ở vùng Sicily, Italy. Lực lượng cứu hỏa quốc gia xác nhận ít nhất 7 người tử vong.
Thêm 4 thi thể được tìm thấy vào sáng ngày 13 tháng 12 trong chiến dịch cứu hộ có sự tham gia của chó nghiệp vụ trong suốt 30 giờ. Đến nay có rất ít hy vọng dành cho những nạn nhân mất tích. Vụ nổ xảy ra cuối ngày 11 tháng 12 khiến cho 4 ngôi nhà đổ sập và 3 ngôi nhà khác bị tàn phá. Nguyên nhân đang được điều tra kỹ hơn. Hôm 14 tháng 12, Tổ chức Khí tượng Thế giới của Liên Hợp Quốc WMO xác nhận mức nhiệt ở Bắc Cực đã đạt mức kỷ lục hơn 38 độ C trong đợt nắng nóng kéo dài vào năm ngoái. Một thị trấn ở vùng đất băng giá Siberia, cách vòng Bắc Cực 115 km về phía Bắc, là khu vực đã nóng lên với tốc độ gấp đôi so với mức nhiệt tăng trung bình toàn cầu. Nền nhiệt cao hơn dẫn đến đám cháy rừng, thậm chí các lãnh nguyên phía Bắc nước Nga và những vùng đất than bùn thường ngập nước cũng bị đốt cháy. Lượng carbon thải vào khí quyển cao kỷ lục. Trong một cuộc họp báo ở Geneva, phát ngôn viên của WMO cho biết, năm 2020 là một trong 3 năm ghi nhận mức nhiệt cao đáng lo ngại với đợt nắng nóng khủng khiếp. Cái nóng mà chúng ta thấy ở Siberia vào năm 2020 sẽ gần như không thể xảy ra nếu không có biến đổi khí hậu. Hàng trăm dấu chân khủng long đã được thiên nhiên bảo tồn tốt đến mức vẫn còn lại một phần lớp vảy trên da. Các vết tích này vừa được phát hiện ở Ba Lan, hứa hẹn giúp các nhà khảo cổ tìm hiểu sâu hơn về hệ sinh thái phức tạp của các loài sinh vật sống cách đây hơn 200 triệu năm. Viện Địa chất học Ba Lan mô tả phát hiện mới đây là một kho báu khảo cổ học, với nhiều mẫu hóa thạch xương cũng được tìm thấy trong mỏ đất sét lộ thiên ở Pokrowice, cách thủ đô Warsaw 130 km về phía nam. Nhà địa chất học Piankowski cho biết, các dấu vết được gìn giữ gần như hoàn hảo là do những con khủng long cổ đại đã bước đi trên mặt đất khô hàng triệu năm trước. Sau đó, mặt đất bị phủ nhiều lớp cát xếp chồng lên nhau theo thời gian. Giới địa chất học cho biết, có rất nhiều dấu chân đại diện cho ít nhất 7 loài khủng long khác nhau, có lẽ còn nhiều hơn. Dấu chân lớn nhất dài tới 40 cm thuộc về loài khủng long ăn thịt. Ngoài ra, còn có những mẫu xương hóa thạch của động vật có vú và cá. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.